Chị tranh thủ làm ấy, chị muốn mua lại con xe này mà. Đang là chị hiện đây. Chị vừa mua được con xe này, chị đang thử nghiệm để chị sửa xem nó hỏng gì chị sửa. Rồi chị mong má lại đấy. Thế cũng được, chị mua con này 1 triệu thì thôi chị cũng để lại cho em 1 triệu đi để em về em sửa nhá. Sửa rồi em mong lại các thứ. Con này là không có giấy tờ gì đâu anh nhá. Chị nhá. Em cứ mang về sửa đi, con chị không biết